Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp với Hana. Mình sẽ làm món há cảo nhân hẹ, vừa ngon vừa mềm, với cách gói sao cho điêu và đẹp. Trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. 30g tôm khô. Sau khi ngâm mềm, mình sẽ đem đi rửa thật sạch và để ráo nước. Mình sẽ không làm nhân thịt, mà bánh này mình sẽ làm nhân trứng. Phần trứng gà Hana sử dụng 2 cái. Sau khi đánh cho thật là tan, cho thêm vào 2 muỗng cà phê dầu ăn và đánh tiếp thêm 1 phút nữa. Dầu ăn giúp cho trứng được mềm và thơm béo hơn. Khi dầu và trứng thật là hòa quyện, mình mới cho thêm vào 2 muỗng canh nước. Vì nếu mình cho nước trước, phần dầu và trứng sẽ bị tách nước. Tiếp theo mình sẽ đi phi hành. Đun nóng 50g dầu. Khi dầu nóng, cho vào 40g hành tím cắt lát. Phi cho tới khi hành vàng và thơm. Phần dầu hành này mình sẽ để qua một bên một chút, mình dùng sau. Bắt chảo trở lại bếp, cho hết phần trứng lúc nãy vào. Mình sẽ nấu cho tới khi phần trứng này đặc lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng làm trứng nát quá, ăn không ngon. Mình sẽ xào trứng sao cho trứng bám thành từng miếng. Thêm 1 muỗng canh dầu hành vào chảo. Sau đó cho tôm khô vào. Mình sẽ xào cho tới khi tôm có mùi thơm. Khi tôm đã có mùi thơm thì mình cho vào 200g hẹ cắt nhỏ và trứng gà vào đảo đều. Phần gia vị nêm vào, Hana sử dụng 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê nước tương loại nhạt. Xào thêm khoảng 1 phút nữa thì mình tắt bếp. Và cho vào một ít tiêu xay, 1/2 muỗng canh bột bắp để tạo độ kết dính cho nhân. Trộn đều lên và cho nhân ra ngoài tô để nhân thật nguội trước khi mình gói bánh. Trong khi cho nhân nguội thì mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Nấu sôi 270ml nước. Để cho nước thật sôi thì mình tắt bếp. Sau đó nhanh chóng cho vào 120g bột tan mì, 40g bột năng. Mình sẽ dùng đũa hoặc là dùng cây cán bột giống như của Hana trộn đều phần bột này lên. Và đậy bột lại để khoảng 5 tới 10 phút cho bột nở. Sau 5 phút, mình tiếp tục cho vào 40g bột năng nữa. Bột lúc này vẫn còn nóng, nên nếu cô bác, anh chị và các bạn không chịu nóng được, mình có thể dùng đũa hoặc dùng cái phới dẹp để trộn bột. Cho bột ra bàn và nhồi thành một khối. Khi bột đã thành một khối, lúc này mình cho vào 1 muỗng canh dầu hành hoặc là dầu ăn. Tiếp tục nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Chia bột ra làm 2 phần. Phần nào chưa làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô. Phần nào làm thì mình nhồi sơ lại cho bột được dẻo mịn hơn. Sau đó lăn thành hình trụ dài,
có đường kính khoảng 2 cm và chia bột 15 g trên một viên. Bây giờ phần nhân đã nguội hoàn toàn thì mình sẽ cho hết phần hành phi lúc nãy vào, trộn đều lên. Để tạo hình bánh, mình sẽ lấy một viên bột ra ấn dẹp và cán tròn. Để cán tròn bột, cô bác anh chị và các bạn chỉ cần xay bột 1/8 vòng tròn. Mình đừng có xay nhiều hơn thì mình cán rất là dễ. Và mình sẽ cán mỏng bột có đường kính khoảng 8 cm. Với mỗi viên bột, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê nhân. Để gói bánh vừa đều vừa đẹp rất là đơn giản. Cô bác anh chị và các bạn chỉ cần ấn mí chánh giữa. Sau đó mình sẽ chia ra hai bên. Mỗi bên mình gấp 3 lần. Và cuối cùng, cô bác anh chị và các bạn mình nhớ ép mí cho thật là chặt và gấp một ít bột phía trên xuống để một chút mình hấp bánh không bị bung mép ra. Trước khi tạo hình bánh, cô bác anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, cho bánh lên hấp 7 phút là bánh chín. Khi bánh chín, mình sẽ quét một lớp dầu ăn lên mặt bánh để tránh bị khô. Nếu cô bác anh chị và các bạn còn dầu hành thì mình sẽ quét dầu hành sẽ thơm và ngon hơn. Đây là dầu ớt tứ xuyên, Hana đã chia sẻ rồi. Từ khi có dầu này, làm món bánh hấp nào của người Hoa, Hana cũng đều sử dụng nước chấm này, ăn rất là ngon. Mình sẽ dùng 2 muỗng canh dầu ớt tứ xuyên, thêm vào 1 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1 muỗng canh giấm đen, 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê dâu me và 1 muỗng cà phê bơ đậu phộng khuấy đều lên. Tiếp tục thêm vào 1 muỗng cà phê mè rang, 1 muỗng cà phê tỏi băm và một ít hành lá cắt nhỏ, trộn đều lên. Nước chấm này Hana thấy trộn với mì gói ăn cũng rất là ngon. Với cách làm bột này, bánh sau khi để nguội vẫn vô cùng mềm dẻo, ngon như mới mà không bị cứng bột. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn ăn bánh mềm một xíu nữa thì mình có thể dùng công thức bột bắp của Hana. Hana có để đường link phía dưới. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.